Chào mừng các anh chị em đã đến với series mới của podcast nhân sự Learn Business English with HR Digest, nơi chúng ta sẽ cùng nhau vừa rèn tiếng Anh, vừa luyện kiến thức về kinh doanh, quản lý và nhân sự. Thưa các anh chị em, trước hết thì chúng tôi rất cảm ơn các ý kiến đóng góp cho tập 1 tuần trước. Dựa vào các feedback vô cùng hữu ích này, chúng tôi đã cập nhật cấu trúc bài lại một chút để mang đến một trải nghiệm thú vị hơn, hữu ích hơn cho mọi người. Chúng ta vẫn sẽ có 3 phần, nhưng phần 1 thì không chỉ là từ vựng mà tôi vừa bổ sung phần phiên âm, vừa đặt các từ này vào trong ngữ cảnh, đồng thời giải thích nghĩa cũng như là cái cách diễn đạt sang tiếng Việt sao cho suôn sẻ nhất để cho các anh chị em mình cùng nắm cái cách dịch. Phần 2 là sau khi chúng ta đã nắm từ thì mình sẽ cùng đọc qua toàn bộ bài về chủ đề mà hôm nay mình sẽ học. Ở cái phần passage này, nếu các anh chị em nào nghe chưa kịp thì hãy cứ replay lại nhiều lần để mình vừa luyện nghe, vừa giúp ghi nhớ kỹ hơn các từ vựng ở phần 1 và vừa hiểu ý cái bài này đang nói tới cái gì. Phần 3 cũng là một phần mới, đó là chúng ta sẽ cùng review lại xem là mình đã hiểu hết nội dung của bài hôm nay chưa bằng cách trả lời các câu hỏi. Rất đơn giản đúng không ạ? Hy vọng các anh chị em sẽ tiếp tục ủng hộ series này và feedback cho team để chúng ta cùng cải tiến chương trình hơn nữa nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu bài ngày hôm nay nhé. And today's topic is employee life cycle. Are you ready? Let's get started. Part 1. Vocabulary. Let's take a look at these keywords. Concept. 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 Danh từ, khái niệm. Employee life cycle. Employee life cycle. Employee life cycle. Danh từ, vòng đời nhân viên. Stage. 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 Danh từ, giai đoạn. Expectation. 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 Danh từ, kỳ vọng, mong đợi. Employee life cycle is an important concept because it helps organizations to understand and manage their employees better by identifying the needs and expectations of employees at each stage of the cycle. Vòng đời nhân viên là một khái niệm quan trọng bởi vì nó giúp cho các tổ chức hiểu và quản lý nhân viên của họ tốt hơn bằng cách xác định các nhu cầu và mong đợi của nhân viên ở mỗi giai đoạn trong vòng đời. Attraction. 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 Danh từ, sự thu hút. Reputation. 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 Danh từ, uy tín, danh tiếng. Potential. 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 Tính từ, tiềm năng. The first stage is attraction, where the company works to build its reputation and attract potential employees. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn thu hút, khi mà công ty xây dựng danh tiếng và thu hút các nhân viên tiềm năng. Thưa với các anh chị em, ở câu này, chữ where chúng ta không dịch là nơi mà chúng ta nên dịch là khi mà. Mặc dù theo nghĩa thì where có nghĩa là nơi, nhưng tôi có một lưu ý nhỏ với các anh chị em. Do tiếng Anh và tiếng Việt là hai ngôn ngữ có những nét đặc thù rất khác nhau, nên khi dịch chúng ta cần hiểu nghĩa của cả hai ngôn ngữ này và diễn đạt cái ý sao cho nó tự nhiên và dễ hiểu nhất trong cái bối cảnh mà mình đang nói tới. Chứ chúng ta không dịch một cách cứng nhắc như là Google dịch từng chữ thì sẽ không thể diễn đạt được chính xác và suôn sẻ. Cũng giống như là ở trong bài trước, chữ gather, động từ có nghĩa là thu thập. Nhưng chúng ta chỉ có thể sử dụng cái nghĩa thu thập khi mình nói đến đồ vật thôi. Chứ nếu mình đang nói về con người thì làm sao mình dịch là thu thập con người được. Mà chúng ta phải dịch là hội tụ, quy tụ, tập hợp con người mới đúng với cách diễn đạt trong tiếng Việt của mình chứ, đúng không ạ? Do đó các anh chị em mình lưu ý nha. Cách dịch đúng nhất không phải là dựa trên mặt chữ mà dựa vào nghĩa để diễn đạt lại cho đúng ngữ cảnh và văn phong. Các anh chị em mình hiểu chỗ này không ạ? Bây giờ mình tiếp nha.
Look for. Look for. Look for. Động từ tìm kiếm. Suitable. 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 Tính từ phù hợp. Candidate. Candidate. Candidate hoặc candidate. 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 Danh từ ứng viên. Recruitment is the stage where the company looks for suitable candidates to fill a position. Giai đoạn tuyển dụng là khi công ty tìm kiếm các ứng viên phù hợp để đưa vào một vị trí công việc. Enhance. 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 Động từ nâng cao hoặc là cải thiện. The fourth stage is development, where the employee is trained and developed to enhance their skills and knowledge. Giai đoạn thứ tư là giai đoạn phát triển, khi mà nhân viên được đào tạo và phát triển để nâng cao kỹ năng và kiến thức. Ở đây một ví dụ nữa về cách dịch. Tại sao tôi không dịch cái cụm từ their skills and knowledge thành kỹ năng và kiến thức của họ? Là vì hai chữ của họ nó dư thừa trong cách diễn đạt của tiếng Việt. Chúng ta bỏ nó đi để đỡ lủng củng. Mình chỉ cần nói khi mà nhân viên được đào tạo và phát triển để nâng cao kỹ năng và kiến thức thì mình thừa biết là của họ rồi. Thành ra đôi khi chúng ta thấy những cụm từ như their, its, her, his. Nếu cảm thấy nói tiếng Việt mà thêm của nó, của họ, của anh ấy, của cô ấy mà nó không có được suông thì hãy cứ bỏ nó đi để mình diễn đạt bằng tiếng Việt sao cho tự nhiên nhất, đúng với văn phong của người Việt mình nhất nha các anh chị em. Giờ thì mình tiếp tục nè. Retention. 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 Danh từ giữ chân nhân viên. Initiative. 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 Danh từ sáng kiến. Engaged. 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 Tính từ gắn kết, tham gia tích cực. Motivated. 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 Tính từ có động lực. The fifth stage is retention, where the company develops programs and initiatives to keep the employee engaged and motivated. Giai đoạn thứ 5 là giai đoạn giữ chân nhân viên, khi mà công ty phát triển các chương trình và sáng kiến để giữ cho nhân viên gắn kết và có động lực. Separation. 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 Danh từ kết thúc, nghỉ việc. Resignation. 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 Danh từ sự chủ động thôi việc hoặc là từ chức. Termination. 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 Danh từ bị cho nghỉ việc. The sixth stage is separation, where the employee leaves the company either by resignation or termination. Giai đoạn thứ 6 là giai đoạn nghỉ việc, khi mà nhân viên rời công ty thông qua việc từ chức hoặc là bị cho nghỉ việc. Thì ở đây tôi xin phép được giải thích nghĩa của 3 cái từ này một cách kỹ hơn một chút. 3 từ này đều mang nghĩa là thôi việc, nghỉ việc, nhưng mà các sắc thái của chúng rất là khác nhau thưa các anh chị em. Cái từ separation có nghĩa là sự tách rời, sự phân chia ra, mà ở đây chúng ta hiểu là cái sự kết thúc, sự nghỉ việc giữa một nhân viên và một công ty. Thì cái từ này nó rất là trung tính, nó không mang một cái nghĩa tốt hay là xấu, và nó nói chung tới cái sự nghỉ việc của nhân viên, bất kể là do bị chấm dứt hợp đồng, bị lay off, hay là do nghỉ hưu, do dời chỗ ở, hay là những cái nguyên nhân rất là khách quan khác. Còn từ resignation và termination thì lại mang hai cái sắc thái rất là khác nhau. Tùy vào cái chuyện nghỉ việc này xuất phát từ ai, từ người lao động hay là từ phía công ty, mà chúng ta sẽ sử dụng hai cái từ này tương ứng. Nếu như người lao động chủ động xin nghỉ, chủ động từ chức, thôi việc thì chúng ta dùng cái chữ là resignation, tức là từ chức, thôi việc. Còn nếu công ty sa thải, quyết định chấm dứt hợp đồng hoặc là đuổi việc nhân sự này thì chúng ta dùng chữ termination, hoặc là còn một chữ khác nữa là fire, tức là đuổi việc.
Chữ layoff chúng ta cũng thường thấy, đó có nghĩa là sa thải, cũng thuộc dạng termination, bởi vì nó xuất phát từ phía công ty. Các anh chị em mình lưu ý để mình sử dụng các từ này cho đúng ngữ cảnh trên thực tế ha. Alumni, alumni, alumni. Danh từ cựu sinh viên hoặc là cựu nhân viên. Maintain, maintain, maintain. Động từ duy trì. Former, former, former. Tính từ cũ hoặc là cựu. And finally, the seventh stage is alumni, where the company maintains a relationship with the former employee. Và cuối cùng giai đoạn thứ 7 là giai đoạn cựu nhân viên, khi mà công ty duy trì mối quan hệ với nhân viên cũ. Rigorous, rigorous, rigorous. Tính từ nghiêm ngặt. Hiring, hiring, hiring. Danh từ tuyển dụng. Google uses a rigorous hiring process that includes multiple interviews and assessment to identify the most suitable candidates for each position. Google sử dụng quy trình tuyển dụng nghiêm ngặt, bao gồm nhiều cuộc phỏng vấn và đánh giá để xác định ứng viên phù hợp nhất cho mỗi vị trí. Emphasis, emphasis, emphasis. Danh từ nhấn mạnh, tầm quan trọng. Và cái cụm từ mà thường được sử dụng với chữ emphasis đó là place a strong emphasis on. Place a strong emphasis on. Place a strong emphasis on. Cái cụm động từ này nó có nghĩa là nhấn mạnh tầm quan trọng của một điều gì đó. Diversity, diversity, diversity. Danh từ sự đa dạng. Inclusivity, inclusivity, inclusivity. Hoặc inclusiveness, inclusiveness, inclusiveness. Có nghĩa là tính bao hàm. The company also places a strong emphasis on diversity and inclusivity in its hiring practices. Công ty cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự đa dạng và tính bao hàm trong công tác tuyển dụng. Wellness, wellness, wellness. Danh từ sự khỏe mạnh, và cái nghĩa này bao gồm luôn cả về thể chất lẫn tinh thần. Involvement, involvement, involvement. Danh từ sự tham gia. Google places a strong emphasis on employee well-being, offering a range of health and wellness programs, as well as opportunities for community involvement and social activities. Google nhấn mạnh tầm quan trọng về sức khỏe của nhân viên, cung cấp một loạt các chương trình sức khỏe thể chất và tinh thần, cũng như là cơ hội tham gia vào cộng đồng và các hoạt động xã hội. Ensure, ensure, ensure. Động từ bảo đảm. Ultimately, ultimately, ultimately. Trạng từ sau cùng, cuối cùng. Overall, overall, overall. Tính từ tổng thể. By focusing on each stage of the employee life cycle, Google has been able to ensure a work environment that attracts and retains top talent and ultimately contributes to the company's overall success. Bằng cách tập trung vào mỗi giai đoạn trong vòng đời nhân viên, Google có thể đảm bảo một môi trường làm việc thu hút và giữ chân các nhân tài hàng đầu, và từ đó đóng góp vào sự thành công tổng thể của công ty. Ở đây lại là một ví dụ nữa về cách dùng từ, cách dịch từ. Chữ ultimately này, mặc dù định nghĩa của nó là sau cùng, cuối cùng, nhưng mà ở đây chúng ta cần hiểu cái ý của câu này, có nghĩa là từ đó. Bởi vì ultimately là một từ mang tính hướng đến kết quả. Thành ra khi mà mình đặt vào một câu nghĩa trong tiếng Việt thì chúng ta sẽ thấy giữa hai câu
và cuối cùng đóng góp vào sự thành công tổng thể của công ty, nó sẽ không có suông và không có đầy đủ ý nghĩa bằng, và từ đó đóng góp vào sự thành công tổng thể của công ty. Các anh chị em mình hiểu ý chỗ này không ạ? That's it for part 1, vocabulary. Let's move on to the whole passage on part 2. Part 2, passage. Welcome to today's episode on the employee life cycle. As a business professional or a manager, you might have heard this term before, but perhaps you're not exactly sure what it means. Well, we're here to help. In this episode, we'll talk about what the employee life cycle is, why it's important, and what the different stages of the cycle are, together with a real-life example of what a company could do implementing the concept of the employee life cycle. So, what exactly is the employee life cycle? The employee life cycle is the journey that an employee takes with a company from the time they first hear about the company to the time they leave and potentially even after they leave. It's an important concept because it helps organizations to understand and manage their employees better by identifying the needs and expectations of employees at each stage of the cycle. The employee life cycle has 7 stages, and each stage is important for different reasons. The first stage is attraction, where the company works to build its reputation and attract potential employees. This is followed by the recruitment stage, where the company looks for suitable candidates to fill a position. The third stage is onboarding, where the new employee is introduced to the company and its culture. The fourth stage is development, where the employee is trained and developed to enhance their skills and knowledge. The fifth stage is retention, where the company works to keep the employee engaged and motivated. The sixth stage is separation, where the employee leaves the company either by resignation or termination. And finally, the seventh stage is alumni, where the company maintains a relationship with the former employee. One company that is well known for its innovative approach to managing employees is Google. At Google, the employee life cycle is taken very seriously, and the company has developed a number of programs and initiatives to ensure that employees are engaged, motivated, and happy throughout their time with the company. For example, during the attraction stage, Google focuses on building its brand and reputation by offering a unique work environment, competitive compensation and benefits packages, and a strong focus on work-life balance. This has helped Google to attract some of the best talent in the industry. During the recruitment stage, Google uses a rigorous hiring process that includes multiple interviews and assessments to identify the most suitable candidates for each position. The company also places a strong emphasis on diversity and inclusivity in its hiring practices. Once hired, new employees at Google go through an extensive onboarding process that includes an introduction to the company's culture, values, and history. They are also given the opportunity to attend training and development programs to enhance their skills and knowledge. To help employees grow and develop within the company, Google offers a number of career development programs, including mentorship and coaching. The company also encourages employees to take on new challenges and explore different areas of the company through its 20% time program, which allows employees to dedicate 20% of their work time to personal projects and initiatives. To keep employees engaged and motivated, Google places a strong emphasis on employee well-being, offering a range of health and wellness programs
as well as opportunities for community involvement and social activities. Finally, when employees leave the company, Google maintains a relationship with them through its alumni network, which provides former employees with access to company events, networking opportunities, and other resources. By focusing on each stage of the employee life cycle, Google has been able to create a work environment that attracts and retains top talent, fosters innovation and creativity, and ultimately contributes to the company's overall success. So, now that you know what the employee life cycle is and why it's important, how can you apply this knowledge in your organization? Start by identifying the strengths and weaknesses of your current employee life cycle and look for areas where you can improve. By focusing on each stage of the cycle, you can help ensure that your employees are happy, engaged, and motivated, which can lead to improved productivity and overall success for your company. If you would like to, please feel free to replay this part and listen to the whole passage again to make sure you got it all correctly. Or you could move on to the next part, part 3, to review the content and test yourself with the following questions. Part 3. Review. Listen carefully and select the correct answer for each question. 1. What is the employee life cycle? A cycle of different jobs a person has in their career. B. The journey an employee takes with a company. C. The cycle of life events that affect employee motivation. Or D. The process of starting a new job. Question 2. How many stages are there in the employee life cycle? A. 3. B. 5. C. 7. Or D. 9. Question 3. What is the purpose of the attraction stage in the employee life cycle? A. To build a company's reputation and attract potential employees. B. To train new employees and enhance their skills. C. To keep employees engaged and motivated. Or D. To maintain a relationship with former employees. Question 4. What is the purpose of the onboarding stage in the employee life cycle? A. To attract potential employees. B. To identify suitable candidates for a position. C. To introduce the new employee to the company and its culture. Or D. To provide career development programs to employees. Question 5. What is the purpose of the alumni stage in the employee life cycle? A. To identify suitable candidates for a position. B. To introduce the new employee to the company and its culture. C. To maintain a relationship with former employees. Or D. To provide career development programs to employees. Question 6. What types of career development programs does Google offer to its employees? A. Mentorship and coaching. B. Community involvement and social activities. C. Health and wellness programs. Or D. All of the above. Question 7. What is the 20% time program at Google? A program that allows employees to dedicate 20% of their work time to personal projects and initiatives. B. A program that offers mentorship and coaching to employees. C. A program that provides opportunities for community involvement and social activities. Or D. A program that offers health and wellness programs to employees. Question 8. How can organizations use the employee life cycle to improve their management of employees? A.
by identifying the strengths and weaknesses of their current employee life cycle and looking for areas to improve. B. By maintaining a relationship with former employees through an alumni network. C. By providing opportunities for personal projects and initiatives to employees. Or D. By offering a range of health and wellness programs to employees. We hope that through this podcast, you have learned what the employee life cycle is, why it is important, and how you can implement it at your company. Please feel free to listen to the podcast again to ensure that you have understood everything correctly. After that, you can answer the questions in the comment box below or join us on the HR Digest Facebook group to continue learning business English together. Thank you for listening, and we look forward to seeing you in the next episode of Learn Business English with HR Digest.